Chào các bạn nhỏ, hôm nay thì mình sẽ vẽ một căn nhà ở đồng quê. Đây, mình sẽ vẽ cái mái của căn nhà trước. Sau đó thì mình sẽ vẽ toàn thân và vẽ đến ngôi nhà hoàn chỉnh của mình. Rồi chúng mình sẽ cùng tô màu nhé. Đầu tiên thì mình sẽ đồ viền của căn nhà này để khi mình tô màu lên, màu của mình sẽ không bị lem ra ngoài.